Trong thế giới đầy biến động của Fire Force, cuộc chiến chống lại hiện tượng tự phát hỏa ở con người đã dẫn đến sự hình thành của các đơn vị cứu hỏa đặc biệt với những chiến binh sở hữu năng lực kiểm soát lửa phi thường. Qua dòng thời gian, 4 thế hệ Pyrokinetic, những người nắm giữ khả năng điều khiển lửa đã xuất hiện. Mỗi thế hệ mang những đặc điểm và sức mạnh riêng biệt. Hãy cùng Anime Rewind khám phá những gương mặt tiêu biểu từ 4 thế hệ hỏa, những anh hùng và ác nhân, những người bảo vệ và kẻ hủy diệt để hiểu rõ hơn về sức mạnh lửa cũng như những số phận gắn liền với nó trong cuộc chiến vì sự sống còn của nhân loại. Vì bài viết hơi gấp gáp nên nếu có gì sai sót thì mong anh em hoan hỉ bỏ qua nhé. Anh em đã yêu mến Anime Rewind thì dành một chút thời gian để nghía qua cái ứng dụng game Xworld này nhá. Đây là giao diện của app. Các bạn nhấn vào dấu 3 chấm và nhập mã mời BE5MK3 để nhận được đồng build. Đồng build này có thể đổi ra USD và rút về ví Momo nhá. Như các bạn đã biết về Xworld, nuôi linh thú là một tính năng vô cùng hữu ích, hỗ trợ boost kiếm tiền giúp tăng tỷ lệ nhận thưởng đồng build, cũng như cho phép thuê linh thú giúp bạn kiếm thêm thu nhập. Bên cạnh đó, người dùng sở hữu linh thú cũng được tham gia đào token của các agent như Aether và BitHero. Nhân dịp vô cùng đặc biệt này, Xworld đã cho ra mắt một AI agent hoàn toàn mới mang tên Social Links. Với Social Links, các anh em creator chắc chắn sẽ không còn phải lo lắng về việc outtrend hay là đăng cái gì mỗi ngày. Chưa kể em agent này còn hỗ trợ cho các bạn xây dựng và phát triển kênh cá nhân vô cùng tối ưu, hỗ trợ đăng bài và các thông tin trending luôn được cập nhật nhanh nhất và mới nhất. Social Links chắc chắn sẽ là một cánh tay phải đắc lực cho các creator đang tìm kiếm cơ hội sản xuất content chất lượng và kiếm tiền từ việc affiliate. Và tất nhiên, tương tự như hai agent trước, các bạn cũng có thể tham gia vào đào token của Social Links. Chỉ cần đào hết mana trong ngày, thu nhập của các bạn đã có thể lên tới x50 lần. Cũng giống với hai agent trước, các bạn chỉ cần bỏ ra một số vốn khởi điểm là 20 đô, tức khoảng 500.000 Việt Nam đồng. Từ đó có thể kiếm về lại thu nhập từ 40 đô cho đến 60 đô, tức là khoảng 1 triệu cho đến 1.500.000 Việt Nam đồng rồi. Và với Social Links, cơ hội cải thiện thu nhập sẽ còn lớn hơn như vậy nữa. Chưa kể thời gian thu hồi vốn cũng chỉ loanh quanh tối đa trong vòng 30 ngày. Còn chần chừ gì nữa mà không trải nghiệm ngay Social Links cũng như tham gia đào token cải thiện thu nhập ngày hôm nay nhỉ? Đây là tôi giới thiệu cho các bạn với tính chất tham khảo thôi nhá, chứ không có ai ép buộc gì đâu đấy. Không lại bảo Anime Rewind lùa gà, tội chết. Link tải và mã mời ở dưới phần mô tả và bình luận. Nhớ là phải nhập mã mời để còn nhận thưởng đấy nha. Còn bây giờ, quay lại video ngày hôm nay thôi. Infernals, hay còn được gọi là thế hệ thứ nhất, là những con người bất hạnh đã trải qua hiện tượng hỏa bộc hóa. Quá trình biến đổi này diễn ra vô cùng đau đớn khi cơ thể nạn nhân tự bốc cháy từ bên trong, biến họ thành sinh vật rực lửa với làn da đen như than. Sau khi chuyển hóa, Infernals thường mất hoàn toàn ý thức và bản năng người. Thay vào đó là bản tính hung hãn và sự cuồng nộ không kiểm soát. Họ trở thành mối đe dọa hàng đầu đối với nhân loại. Với khả năng tàn phá và hủy diệt khủng khiếp, hiện tượng hỏa bộc hóa được xem là nguyên nhân gây tử vong đáng sợ nhất trong thế giới Fire Force. Đáng chú ý, Infernals không bị ảnh hưởng bởi thời gian, bệnh tật hay sự lão hóa. Ngọn lửa sự sống của họ có thể cháy liên tục trong hàng thế kỷ nếu không bị dập tắt. Cùng với đó, họ nhận được sức mạnh và sự nhanh nhẹn vượt trội, có khả năng phóng ra những quả cầu lửa và điều khiển ngọn lửa từ chính cơ thể mình. Vậy nên ở thế hệ thứ nhất này sẽ không có những nhân vật nào được xếp loại, nên tôi sẽ next qua các thế hệ sau luôn nha anh em. Nếu thế hệ thứ nhất đã làm bạn phải trầm trồ với những ngọn lửa nguyên thủy siêu mạnh, thì thế hệ thứ hai chính là những phù thủy thực thụ trong thế giới Fire Force đấy. Không tạo ra lửa từ cơ thể như thế hệ thứ nhất, nhưng khả năng điều khiển ngọn lửa đã có sẵn của họ lại mở ra vô vàn chiến thuật sáng tạo và độc đáo không kém. Tôi sẽ đưa các bạn deep dive vào thế giới của những bậc thầy điều khiển lửa này, những người đã chứng minh rằng không cần tạo ra lửa vẫn có thể làm nên chuyện lớn trong cuộc chiến với Inferno và Whiteclad. À đúng rồi, có vài khứa bị like nên mọi người có quan điểm khác thì nhớ subscribe, like và để lại comment để tôi còn tham khảo nha. Mở đầu danh sách không ai khác chính là nữ chiến binh cơ giới của đội 8, Maki Oze. Cô nàng này không chỉ sở hữu nhan sắc mà lem mà còn là một quái vật thực sự trên chiến trường. Vũ khí signature của Maki chính là cặp côn nhị khúc và khẩu súng phun lửa được độ riêng, nhưng hack não hơn cả là khả năng tạo ra những ngọn lửa có ý chí riêng. Nghe thôi đã thấy ảo ma Canada rồi đúng không? Những bé lửa này có thể tự động đuổi theo và tẩn kẻ địch theo lệnh của Maki, chẳng khác nào những drone lửa siêu thông minh. Cô nàng mix and match hoàn hảo giữa những cú vả cận chiến nảy đom đóm và hỏa lực tầm xa cháy nhà, khiến đối thủ ăn hành no nê. Đúng là vừa đẹp vừa nguy hiểm mà. Khả năng điều khiển bé lửa của Maki đã được nâng cấp đáng kể qua từng mùa. Ban đầu cô chỉ có thể tạo ra vài bé lửa đơn giản và điều khiển chúng trong phạm vi hẹp. Nhưng sau nhiều trận chiến sống còn và quá trình luyện tập không ngừng nghỉ, Maki giờ đây có thể tạo ra cả một đội quân lửa với hàng chục bé lửa cùng lúc.
thậm chí còn có thể hợp nhất chúng thành những thực thể lửa lớn hơn với sức mạnh phá hoại kinh người. Tiếp theo, chúng ta có xạ thủ lửa chính xác của đội 8, Trung úy Takehisa. Với quá khứ là một cựu quân nhân nhiều kinh nghiệm, Takehisa mang đến một phong cách chiến đấu bài bản và kỷ luật cao. Năng lực thế hệ thứ hai của anh cho phép điều khiển lửa qua những vũ khí của mình như súng đạn chẳng hạn. Không như những thành viên thế hệ thứ hai khác, Takehisa đã nâng tầm khả năng kiểm soát lửa lên một tầm cao mới. Anh có thể thay đổi quỹ đạo của đạn giữa không trung, tạo ra những phát bắn đánh lửa đối thủ, hoặc thậm chí là chia nhỏ một vài viên đạn thành nhiều mảnh để tấn công đồng thời nhiều mục tiêu. Kỹ thuật Bullet Control của Hinawa cho phép anh bắn liên thanh với tốc độ cao hoặc tạo ra những bẫy lửa nguy hiểm trên chiến trường. Không thể bỏ qua bậc thầy lửa băng Karim Flam của đội 1 trong danh sách những nhân vật thế hệ thứ hai đỉnh cao với mái tóc trắng bạc và tính cách trầm tĩnh. Karim sở hữu một năng lực đặc biệt và hiếm có, tạo ra băng giá bằng cách hấp thụ nhiệt lượng từ ngọn lửa thông qua thiết bị Thermal Caustic Refrigerator của mình. Khả năng độc đáo này cho phép Karim không chỉ vô hiệu hóa các đòn tấn công bằng lửa mà còn có thể phản công bằng những mũi băng sắc nhọn hoặc tạo ra một bức tường băng kiên cố để phòng thủ. Trong một thế giới bị bao trùm bởi lửa như Fire Force, năng lực của Karim quả thực là một counter hoàn hảo cho hầu hết các đối thủ. Karim từng khiến Shinra gặp khó khăn trong việc tiếp cận với khả năng đóng băng không gian xung quanh. Thậm chí, anh còn vô hiệu hóa thành công khả năng tiên tri lửa của Inka Kasugatani, cho thấy sự nguy hiểm và khó đoán của năng lực này. Không kém phần quan trọng, chúng ta có Giovanni, nhà khoa học điên của White Clad với khả năng chế tạo những thiết bị công nghệ lửa tiên tiến. Vũ khí chính của Giovanni là bộ giáp Ignition Ability, một thiết bị cho phép hắn bắt chước khả năng của cả thế hệ thứ hai và thứ ba. Bộ giáp này được trang bị nhiều cánh tay cơ học, có thể phun ra những tia lửa mạnh mẽ hoặc điều khiển các ngọn lửa xung quanh. Hơn nữa, Giovanni còn có thể nâng cấp bộ giáp của mình dựa trên dữ liệu thu thập được từ các đối thủ, khiến hắn trở thành một đối thủ ngày càng nguy hiểm. Amon Hajiki, chiến binh đỉnh của chóp của đại đội 2, là một lính cứu hỏa thế hệ thứ hai với khả năng nhìn thấy tín hiệu nhiệt xuyên qua mọi vật cản. Nói cách khác, anh là kiểu người có thể nhìn xuyên tường mà không cần hack. Nghe thì siêu bá đạo nhưng sự thật là Hajiki lại thường xuyên quên mất mình có năng lực đó. Đúng rồi, anh mạnh thật đấy, nhưng trí nhớ thì lại hơi mềm. Trong khi người ta đang căng não giữa chiến trường, Hajiki có thể đang tự hỏi, mình có làm được trò này không nhỉ? Và rồi mất vài phút để nhớ ra là mình vốn siêu nhân. Dù vậy, không ai có thể phủ nhận được sức mạnh của anh khi nhớ ra đúng lúc và ra tay kịp thời. Anh là kiểu người mà đồng đội vừa tin tưởng vừa phải luôn nhắc, nhớ dùng chiêu nha ông. Amon Hajiki chính là ví dụ sống động cho câu não cá vàng nhưng tim chiến sĩ, luôn sẵn sàng xông pha, đôi khi hơi lơ đãng nhưng chẳng bao giờ thiếu nhiệt huyết, theo cả nghĩa đen và nghĩa nhiệt độ. Tiếp theo, chúng ta có tanh cơ châu bò của xã hội, Charon, biệt danh tường thành sống. Gã này đúng chuẩn im ba về phòng thủ với cái skill gương phản chiếu lửa. Cứ có lửa tấn công phủ đầu là Charon lại hít sâu thở đều, hấp thụ hết vào người rồi tích tụ năng lượng để tung ra một cú đẩy lùi mà đến cả thần sấm cũng phải bay màu. Cơ mà skill này cũng có delay, phải hút đủ đô mới xả được. Bù lại sức mạnh tay chân của Charon thì đúng là quái vật, đấm phát vỡ cả tường bê tông chứ chẳng đùa. Lối đánh của gã thì cục xúc đúng nghĩa, cứ đứng im hưởng thụ đòn tấn công rồi chờ thời cơ lật kèo. Vị đội trưởng tài năng của đại đội 7 đứng như một biểu tượng của sức mạnh trong lực lượng phòng cháy chữa cháy đặc biệt. Điều làm nên sự độc đáo của anh chính là khả năng hiếm có, một hỗn hợp giữa năng lực của thế hệ thứ hai và thế hệ thứ ba. Sự kết hợp kỳ lạ này cho phép Benimaru không chỉ điều khiển và thao túng lửa từ các nguồn bên ngoài như đặc trưng của thế hệ thứ hai, mà còn có thể tạo ra ngọn lửa từ cơ thể mình như người dùng thế hệ thứ ba. Sức mạnh của Benimaru không chỉ nằm ở năng lực kép này mà còn ở quy mô và độ chính xác đáng kinh ngạc. Anh có thể tạo ra những ngọn lửa khổng lồ đủ sức thiêu rụi cả một khu vực rộng lớn, nhưng đồng thời lại kiểm soát chúng với độ chính xác tới từng mm. Trong chiến đấu, Benimaru thể hiện tài năng phi thường khi chuyển hướng các nguồn nhiệt và đạn của đối phương, biến chúng trở nên vô hại hoặc thậm chí phản lại kẻ tấn công. Anh có thể hoàn toàn áp đảo Maki, Shinra, Kotatsu, Arthur và Hinawa dù họ kết hợp với nhau. Thật ra là do thằng Yona nó làm giả. Các kỹ năng võ thuật của anh được tăng cường đáng kể nhờ khả năng kiểm soát lửa, khiến mỗi cú đấm hay cú đá đều mang theo sức mạnh hủy diệt của ngọn lửa. Đặc biệt, Benimaru sở hữu một khả năng phòng thủ gần như hoàn hảo trước các đòn tấn công dựa trên lửa, có thể vô hiệu hóa chúng hoặc thậm chí chiếm đoạt và sử dụng làm vũ khí của riêng mình. Đây là lý do chính khiến anh được công nhận là một trong những chiến binh mạnh nhất trong toàn bộ lực lượng. Tiếp tục với những tay chơi công nghệ của thế giới Fire Force, thế hệ thứ 3. Nếu thế hệ thứ nhất là những bom nguyên tử di động và thế hệ thứ hai là những Master Control của ngọn lửa, thì thế hệ thứ 3 là những kỹ sư nhiệt chiến đích thực. Khác với thế hệ thứ hai,
thì thế hệ thứ ba có thêm khả năng tự tạo ra lửa từ cơ thể của mình, được gọi là Ignition Ability. Lý do tôi gọi các Pyrokinetic thế hệ thứ ba là những kỹ sư nhiệt chiến là vì họ có thể sử dụng chung lửa tự tạo ra với các món vũ khí đặc trưng. Ngoài ra, thế hệ thứ ba cũng không bị giới hạn bởi những đặc tính cơ bản của lửa và thay vào đó có thể áp dụng các biến thể của chúng như plasma hay điện và thậm chí tạo ra các vụ nổ. Nhiều nhân vật thuộc thế hệ thứ ba còn thành thục việc thao túng năng lực lửa đến mức có thể sử dụng lửa để kích thích các tế bào trong cơ thể, từ đó gia tăng sức mạnh thể chất hay năng lực lửa của bản thân hay những người khác. Việc áp dụng năng lực lửa đến cấp tế bào này còn cung cấp cho họ khả năng tạo ra các món vũ khí, giáp bao bọc cơ thể hay những món vật dụng khác tùy ý. Nói sơ qua là vậy, còn giờ hãy cùng lướt qua dàn Pyrokinetic thuộc thế hệ này nhé. Mở đầu thế hệ thứ ba, chúng ta có Puppeteer, thành viên siêu creepy của Bạch Y Giáo, là kiểu nhân vật khiến ai nghe tên thôi cũng thấy lạnh gáy. Đúng như biệt danh đầy ám ảnh, hắn sở hữu năng lực điều khiển những con rối Dominion bằng các sợi dây. Đừng nhìn mấy con rối này nhỏ mà khinh thường nhá. Sức tấn công hơi bị kinh hồn đấy, thậm chí còn dễ dàng đánh bay cả Iron Owls. Thêm nữa là năng lực này được nạp bằng lửa chứ không phải điện từ nên không lo hết điện. Cơ mà nếu phá hủy đống dây điều khiển rối thì không thể nào điều khiển được nữa. Tiếp đến, chúng ta có Lisa, nữ phù thủy lửa, với ngoại hình xinh đẹp và thông minh. Lisa là một trong những thành viên nguy hiểm nhất của phe đối lập với đội 8. Khả năng đặc biệt của Lisa là điều khiển lửa để tạo thành những con rối lửa như dạng xúc tu, những sinh vật được tạo hoàn toàn từ lửa, nhưng cô có thể thực hiện những hành động phức tạp theo ý cô muốn. Kỹ thuật Fire Puppeteer này cho phép Lisa chiến đấu từ khoảng cách xa và tấn công đồng thời nhiều mục tiêu. Hơn nữa, cô còn có thể tạo ra phân thân từ lửa để đánh lửa đối phương. Nói đến những nhân vật phản diện ấn tượng của thế hệ thứ ba, không thể bỏ qua Rekka Yoshimiya, kẻ phản bội từng thuộc đội 1. Với vẻ ngoài babyface và nụ cười tươi rói, Rekka đã thành công che giấu bản chất tàn ác và cuồng tín của mình trong suốt thời gian dài. Rekka sở hữu một khả năng tạo ra ngọn lửa từ cánh tay của mình. Khả năng của anh được gọi là Starfish Punch, cho phép anh tạo ra những cú đấm mạnh vào mục tiêu của mình bằng cách sử dụng lực đẩy của ngọn lửa để phóng nắm đấm về phía trước. Là một gián điệp của giáo hội Thánh Hỏa, hắn đã thực hiện nhiều thí nghiệm tàn nhẫn lên trẻ em nhằm tìm kiếm những người có tiềm năng sở hữu Adola Burst. Những đứa trẻ không đạt yêu cầu sẽ bị Rekka biến thành Infernals không thương tiếc. Nếu phải chọn nhân vật vừa khiến fan cười nghiêng ngả, vừa đỏ mặt tía tai trong Fire Force, thì đó chắc chắn là Tamaki Kotatsu, cô nàng nữ tu của đội 1 với năng lực bất khả chiến bại mang tên Lucky Lecture Lure. Từ những pha áo rách bất ngờ, ngã trúng ngực đồng đội cho đến việc vô tình hạ gục đối thủ bằng sự cổ oai oăm, Tamaki biến mọi trận chiến thành comedy gold, khiến khán giả vừa la ó vừa thích thú. Dù là Pyrokinetic thế hệ thứ 3 với kỹ năng Nekomata, ma mèo lửa và Flame Shield trông cực ngầu, nhưng sức mạnh thực sự của Tamaki lại nằm ở khả năng gây rối đối thủ theo cách không tưởng. Cứ mỗi lần cô xuất hiện, đối phương sẽ tự dừng vấp ngã, đánh trượt hoặc thậm chí mất tập trung với những tình huống 18 cộng bất đắc dĩ. Juggernaut chính là nạn nhân thường trực. Fan gọi đây là plot armor may mắn, vì dù Tamaki yếu nhất đội, cô vẫn sống sót nhờ tạo drama liên tục. Với visual bùng nổ cùng loạt cảnh fan service đỉnh cao, Tamaki nhanh chóng trở thành waifu quốc dân dù không hề muốn nổi tiếng theo cách này. Atsushi Okubo thậm chí thừa nhận, tôi thiết kế Tamaki để mọi người vừa cười vừa khóc thét, và cô ấy hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ. Tiếp tục danh sách không ai khác chính là hiệp sĩ Plasma đầy kiêu hãnh của đội 8, Arthur Boyle. Nếu bạn tưởng chàng trai tóc vàng này chỉ là một gã Chunibyo, hội chứng ảo tưởng, thì bạn đã lầm to rồi đấy. Arthur sở hữu khả năng biến ngọn lửa thành một thanh kiếm plasma sắc bén thông qua sức mạnh của trí tưởng tượng, một năng lực độc đáo ngay cả trong hàng ngũ thế hệ thứ 3. Điểm đặc biệt nhất ở Arthur chính là niềm tin bất diệt vào vai trò hiệp sĩ vua của mình. Càng tin vào bản thân, thanh kiếm plasma của cậu càng trở nên mạnh mẽ, đến mức có thể cắt đứt cả không gian xung quanh. Ngược lại, khi niềm tin bị lung lay, sức mạnh kiếm plasma cũng suy giảm đáng kể, thậm chí có thể biến mất hoàn toàn. Về mặt tính cách, Arthur là một chàng trai trung trực, nghĩa hiệp nhưng đôi khi hơi ngố và bị cuốn theo trí tưởng tượng của mình. Cậu và Shinra luôn có mối quan hệ kỳ lạ, vừa là đối thủ, vừa là đồng đội tin cậy của nhau. Bộ đôi quái vật của đội 8 này đã cùng nhau vượt qua nhiều thử thách khó khăn, từ trận chiến với Rekka đến cuộc đối đầu với Whiteclad tại khu vực Nether. Tiếp nối danh sách, chúng ta có Hyo-Yan Lee, một võ sư rồng lửa của Holy Soul Temple. Sở hữu dáng người cao lớn với mái tóc đỏ rực, buộc cao và bộ y phục truyền thống của đại lục. Kỹ thuật Dragon's Breath của Lee không đơn thuần là phun lửa mà là tạo ra những con rồng lửa sống động có thể di chuyển theo ý muốn, tấn công kẻ thù từ mọi hướng. Bên cạnh đó, Dragon Scale Armor là kỹ thuật phòng thủ tối thượng, tạo một lớp vảy rồng lửa bao bọc cơ thể,
gần như bất khả xâm phạm với mọi loại lửa thông thường. Trải qua 50 năm tu luyện tại đền thờ cổ, Lee còn thông thạo flame reading, khả năng đọc được bản chất và ý định của người khác thông qua ngọn lửa họ tạo ra. Triết lý sống của Lee luôn xoay quanh sự cân bằng, lửa vừa là công cụ hủy diệt, vừa là nguồn sống. Bí quyết không phải là kiểm soát, mà là hòa hợp. Onyango thì là trưởng lão dày dặn kinh nghiệm của đại đội 5, mang dáng vẻ của một chiến binh châu Phi với làn da sẫm màu và những vết sẹo trận chiến khắp cơ thể. Ở tuổi 64, ông vẫn là một trong những thế hệ thứ 3 mạnh nhất với khả năng điều khiển mức độ và phạm vi của ngọn lửa cực kỳ chính xác. Vũ khí đặc trưng Flame Whip của ông có thể kéo dài đến 30 mét, không chỉ đốt cháy mà còn có thể cuốn lấy Infernos để kiểm chế hoặc lôi họ ra khỏi khu vực nguy hiểm. Trong suốt 40 năm chiến đấu, Onyango đã phát triển Heat Sense, khả năng cảm nhận sự hiện diện và mức độ nguy hiểm của Infernos trong bán kính 500m, ngay cả khi chúng đang ẩn náu. Toru Kishida, cựu chiến binh của đại đội 5, với khả năng của thế hệ thứ 3 cho phép anh ta bơm đầy khí dễ cháy vào những quả bóng cao su, hay còn gọi là Backdraft Bubblish Gum. Bằng việc nhai kẹo cao su và thổi phồng nó như quả bóng bay, bên trong thì chứa khí dễ cháy. Quả bóng bay nhẹ hơn không khí, bay được và phát nổ khi có lệnh. Konro Sagamiya, cựu đội trưởng đại đội 7, mang dáng vẻ của một samurai hiện đại với mái tóc đen dài buộc gọn và vết sẹo chéo qua mặt. Cơ thể anh bị ảnh hưởng nặng nề bởi Theprosis, căn bệnh phổi biến của những người lạm dụng sức mạnh lửa, khiến anh thường xuyên ho ra tro và máu. Trước khi mắc bệnh, sức mạnh của anh gần ngang với Crimson Moon của Benimaru. Tuy nhiên bởi vì sử dụng nên anh mới bị Theprosis. Anh có thể đốt cháy vai và cẳng tay của mình, thậm chí ngay cả khi không sử dụng sức mạnh, anh vẫn có thể phá hủy lõi của Inferno. Cặp chị em này đều là thế hệ thứ 3 với năng lực giống nhau. Họ bao phủ bản thân trong ngọn lửa, dùng nó như một lớp áo choàng chỉ để lộ cẳng chân và bàn chân. Ở dạng này, đầu của họ giống như đầu của một con kitsune. Dù hai chị em trông nhỏ nhắn cũng như không được thể hiện rõ sức mạnh, cô và em gái có thể dễ dàng đánh bại những đối thủ lớn hơn mình và khiến cho Tamaki kiệt sức, buộc cô nàng phải hóa Nekomata. Dù sở hữu vẻ ngoài dễ thương nhưng tính cách lại tinh nghịch và bản tính khá tàn bạo mỗi khi đánh kẻ xấu. Ogun Montgomery, chiến binh thế hệ thứ 3 của đại đội 4, với làn da sẫm màu, thân hình vạm vỡ và đầu cạo trọc với những hình xăm bộ lạc. Xuất thân từ khu ổ chuột của châu Âu, Ogun đã vượt qua quá khứ nổi loạn để tìm thấy mục đích sống khi gia nhập lực lượng cứu hỏa. Khả năng của anh không chỉ đốt cháy mà còn có thể rèn thành các vũ khí có độ cứng gần như kim loại, cho phép Ogun tạo ra bất kỳ vũ khí nào trong tích tắc, từ dao găm đến trượng, kiếm hay rìu, tùy thuộc vào tình huống chiến đấu. Thậm chí anh còn có thể bay và di chuyển khắp mọi loại địa hình. Kỹ thuật phòng thủ Dark Flame Armor tạo ra bạo giáp lửa đen bao bọc cơ thể, giảm thiểu tác động từ mọi loại lửa và vật lý. Ngoài ra anh còn có kỹ thuật Flamey Ink, trong đó anh ta xăm ngọn lửa lên cơ thể để tăng sức mạnh tạm thời. Tuy nhiên nó chỉ được sử dụng khi cần thiết, nếu không anh sẽ bị quá tải. Chính ở sức mạnh tuyệt vời của mình mà anh nhanh chóng được công nhận là siêu tân binh của đội 4. Takeru Noto, thành viên đại đội 2, anh có thể tạo ra ngọn lửa dưới dạng vũ khí và thuốc nổ. Tuy nhiên do tính cách và chứng sợ lửa nên khả năng của anh cũng bị hạn chế. Khi được bắn ra, những ngọn lửa này đủ mạnh để làm rung chuyển các tòa nhà lớn như Hajima Industry và xuyên qua bê tông rắn chắc. Nhưng nếu có vấn đề tác động thì tính cách của anh sẽ thay đổi một chút thành một người mạnh mẽ hơn. Khi đó anh sẽ tạo ra các dạng vũ khí khác như súng máy, bom và tên lửa với các kích thước khác nhau. Anh có thể tăng sức công phá của bom để chúng nổ to hơn. Không thể không nhắc đến Hibana, đội trưởng đại đội 5, kiêm nữ hoàng hoa lửa, với khả năng điều khiển ngọn lửa thành hình hoa đặc trưng. Khả năng Clematis giúp cô tạo ra ngọn lửa hình bông hoa thông qua tay hoặc quạt của mình. Cô còn có thể bao quanh đối thủ của mình trong vô số ngọn lửa có hình dạng như hoa anh đào, làm cháy xém ra và gây ra những vết cắt. Những ngọn lửa này đủ mạnh để dễ dàng phá hủy nhiều lõi Inferno cùng lúc. Không chỉ vậy, Hibana còn có thể kiểm soát nhiệt độ xung quanh, dập tắt một số năng lực lửa của người khác, nhưng việc này còn phụ thuộc vào các yếu tố bên ngoài. Cô cũng có thể bao bọc cơ thể của người khác, chế ngự họ trong nhiệt để khiến họ ngất xỉu. Hiệu ứng này cũng có thể dễ dàng áp dụng cho nhiều đối thủ cùng một lúc. Mặc dù thông minh, nhưng cô thiếu kỹ năng chiến đấu và vô cùng yếu ớt và thiếu sức bền. Có thể bị đánh bất tỉnh chỉ bằng một cú bonk. Chính vì vậy nên cô hay thường nhận mình là một nhà nghiên cứu hơn. Chùm cuối của sự manipulate, Haumea, bộ não đằng sau những kế hoạch đen tối của Evangelist. Cô nàng này không động tay động chân nhiều nhưng lại sở hữu một năng lực hack não cực kỳ nguy hiểm. Khả năng của cô giúp tạo ra điện và sử dụng những cú sốc điện này để phá hủy hệ thống dây thần kinh hoặc thao túng dây thần kinh của mọi người và kiểm soát chúng, biến họ thành con rối bằng cách kiểm soát endorphin và chất dẫn truyền thần kinh. Haumea có thể thao túng mục tiêu chính xác hơn. Không chỉ thế, cô còn sử dụng Radiohead để giao tiếp với mọi người từ xa bằng tín hiệu điện.
Một nhân vật quan trọng khác của thế hệ thứ ba mà không thể không bỏ qua chính là Sumire. Bà tuy không xuất hiện nhiều nhưng lại là bà trùm đứng sau nhiều nghiên cứu quan trọng về Adolabus đã sống 250 năm. Bà có khả năng tạo ra rung động thông qua phản xạ run rẩy tự nhiên của con người khi lạnh. Điều này khiến mọi cơ quan trong cơ thể bà rung động theo từng đợt nhỏ. Bằng cách sử dụng Adolabus cùng với khả năng của mình, bà có thể tạo ra những rung động thậm chí còn mạnh hơn, có khả năng dễ dàng phá hủy kim loại chỉ bằng một cú chạm và có thể chế ngự những cá nhân bằng những đòn vật lý được truyền bằng rung động của bà để dễ dàng làm họ bị thương và làm rung chuyển cả mặt đất. Thậm chí khả năng của bà khi kết hợp với Adolabus có thể tạo ra những trận động đất khổng lồ, rung chuyển toàn bộ khu vực Tokyo. Leonard Burns, đội trưởng uy nghiêm của đại đội 1, sở hữu năng lực thế hệ thứ 3 với khả năng đặc biệt mang tên Vortex Nova. Đây không phải là năng lực kiểm soát lửa thông thường, mà là một khả năng độc đáo cho phép ông lưu thông nhiệt lượng khắp cơ thể, biến mình thành một lò phản ứng nhiệt sống. Khi nhiệt lượng tích tụ tăng cao, sức mạnh thể chất của Burns cũng tăng theo cấp số nhân, biến ông thành một chiến binh gần như bất khả chiến bại trên chiến trường. Điều khiến Burns trở nên đáng gờm không chỉ là khả năng tăng cường sức mạnh, mà còn là sức chịu đựng phi thường của ông. Cơ thể đã được tôi luyện để chịu được nhiệt độ cực cao, giúp ông không bị tổn thương bởi chính năng lực của mình. Trong những thời điểm quyết định, Burns có thể giải phóng năng lượng nhiệt với áp suất khủng khiếp, tạo ra những vụ nổ có sức công phá kinh hoàng, quét sạch mọi kẻ thù trên đường đi. Gustav Honda, vị trí đội trưởng đầy uy lực của đại đội 2, đã khẳng định tên tuổi của mình như một trong những chiến binh lửa xuất sắc nhất. Là người sở hữu năng lực lửa thế hệ thứ 3, Honda đã phát triển một trong những phong cách chiến đấu độc đáo do lửa của anh được tạo ra từ da đầu. Chính vì vậy, anh đã tập trung vào việc biến ngọn lửa thành động lực đẩy cơ thể mình lao về phía kẻ thù với tốc độ chóng mặt. Kỹ thuật này không chỉ cho phép anh tấn công bất ngờ mà còn tạo nên hình ảnh đặc trưng của mũi tên lửa trên chiến trường. Anh dùng đầu của mình tạo ra những cú húc đầu để tiêu diệt Giant Infernos và sử dụng bản thân như một khẩu pháo lớn. Trong hàng ngũ bí ẩn của tổ chức Bạch Y giáo, Flair nổi bật như một chiến binh đáng gờm với phong cách chiến đấu độc đáo. Biệt danh của hắn lấy cảm hứng từ chính vũ khí đặc trưng mà hắn sử dụng, một loại chùy gồm gậy gỗ ngắn gắn với xích kim loại. Là người sở hữu năng lực lửa thế hệ thứ 3, Flair không sử dụng sức mạnh của mình theo cách thông thường mà đã phát triển một kỹ thuật riêng biệt. Điểm đặc trưng trong kỹ thuật của Flair là khả năng tạo ra một quả cầu lửa xèo xèo ở đầu cuối sợi xích của hắn. Ngọn lửa này không chỉ đơn thuần là nguồn nhiệt mà còn mang tính hủy diệt cao, có thể gây ra những vết thương nghiêm trọng cho đối thủ. Bằng cách điều khiển quả cầu lửa này, Flair có thể tấn công từ nhiều góc độ khác nhau, làm cho đối thủ khó đoán được đường đi của đòn tấn công. Kỹ năng ấn tượng nhất của Flair chính là khả năng xoay quả cầu lửa với tốc độ chóng mặt, tạo thành một bức tường lửa có khả năng phòng thủ đáng kinh ngạc trước các đòn tấn công. Đồng thời, chính kỹ thuật xoay này cũng trở thành một vũ khí tấn công đáng sợ, có thể quét qua nhiều đối thủ cùng lúc, để lại những vết bỏng nặng nề về sự tàn phá khủng khiếp trên chiến trường. Kỹ năng chủ đạo của Panko Pass được gọi là xếp chồng buff, kích hoạt thông qua tiếng còi đặc trưng của anh. Khả năng này cho phép Pan tăng cường sức mạnh đề kháng nhiệt cho người khác, giúp họ chịu đựng tốt hơn trước các nguồn lửa gây hại. Không chỉ dừng lại ở đó, anh còn có thể khuếch đại sức mạnh của các pyrokinetic khác, nâng cao hiệu quả chiến đấu của toàn đội. Đáng chú ý, Pan cũng có thể áp dụng khả năng tăng cường này lên chính bản thân mình. Khi đẩy năng lực đến giới hạn, anh có thể đạt đến trạng thái sức mạnh và sức bền siêu phàm, đủ sức để tiêu diệt những kẻ thù nguy hiểm như Doppelgangers. Karin là một pyrokinetic thế hệ thứ 3 chuyên phòng thủ. Khả năng của anh ta, Scale Shield, cho phép anh tạo ra các hình lục giác của ngọn lửa có thể sử dụng như những tấm khiên. Anh ta có thể đặt chúng vào người để bảo vệ khỏi các cuộc tấn công hoặc mảnh vụn. Karin cũng có thể tạo ra một bức tường vẩy để tạo thành chướng ngại vật và rào cản. Với sự hỗ trợ của Pankopat, anh ta có thể sử dụng Scale Shield, triển khai toàn bộ năng lực trong đó với vô số lớp khiên cùng nhau để tạo ra một hình bán cầu đủ lớn, bảo vệ một đường bờ biển của các đòn tấn công hủy diệt. Kayoko Hoàng nắm giữ vị trí đội trưởng đại đội 6 thuộc lực lượng phòng cháy chữa cháy đặc biệt, là một nhân vật đặc biệt với vai trò kép hiếm có. Không chỉ là một chỉ huy tài ba, Kayoko còn là một bác sĩ xuất sắc, kết hợp kiến thức y học chuyên sâu với khả năng sử dụng lửa của thế hệ thứ 3 độc đáo của mình. Điểm nổi bật nhất của Kayoko là năng lực mang tên Asclepius Staff, khả năng tạo ra ngọn lửa màu xanh lam với hình dáng của một con rắn quấn quanh cây trượng, tượng trưng cho biểu tượng của Asclepius, vị thần y học trong thần thoại Hy Lạp. Khác biệt hoàn toàn với các người sử dụng lửa khác, ngọn lửa của Kayoko không phải vũ khí tấn công mà là công cụ chữa lành, có khả năng hồi phục vết thương và chữa trị bệnh tật bằng cách khuếch đại khả năng tái tạo của cơ thể cô, có thể khiến cho các tế bào tự thúc đẩy phân chia và kết nối lại với nhau. Khả năng đặc biệt và vô giá của Kayoko là việc cô có thể sử dụng ngọn lửa còn sót lại trên cơ thể người khác, chẳng hạn như sau khi họ chiến đấu hoặc bị tấn công bởi lửa, để kích hoạt quá trình chữa lành cho chính họ. Kỹ thuật này khiến cô trở thành một nhân tố quan trọng không thể thiếu trong các trận chiến, khi cô có thể nhanh chóng phục hồi sức mạnh cho đồng đội và đưa họ trở lại chiến trường.
Sức mạnh của Kurono nằm ở khả năng đa dạng trong việc sử dụng Hắc Yên. Anh ta có thể cảm nhận chính xác mọi chuyển động diễn ra trong màn khói dày đặc của mình, biến nó thành một hệ thống giám sát hoàn hảo trong chiến đấu. Khi cần thiết, Kurono có thể hòa tan bản thân vào trong làn khói, trở nên vô thức trước kẻ thù và tạo ra những đòn tấn công bất ngờ từ mọi hướng. Đặc biệt, Hắc Yên trong tay Kurono còn có thể cô đặc thành các vũ khí sắc bén như dao găm hay kiếm, mang đến cho anh ta một kho vũ khí vô hạn trong chiến đấu. Kỹ thuật tấn công đáng sợ nhất của Kurono là khả năng ép Hắc Yên vào cơ thể của đối thủ, khiến họ bị đốt cháy từ bên trong. Một cái chết vô cùng đau đớn mà ít người có thể thoát khỏi. Ngoài ra, Hắc Yên còn cho phép anh ta di chuyển trên không trung, mang lại lợi thế chiến thuật đáng kể trong mọi cuộc đấu. Cuộc đời của Nataku có bước ngoặt quan trọng khi cậu bị bọ cắn, biến cậu thành người sử dụng lửa thế hệ thứ 3. Năng lực ban đầu của cậu tương đối đơn giản nhưng vô cùng hiệu quả trong chiến đấu. Khả năng tạo ra một móng vuốt lửa từ cánh tay phải. Vũ khí này không chỉ mạnh mẽ trong tấn công cận chiến mà còn thể hiện bản chất dữ dội tiềm ẩn của sức mạnh trụ cột trong cậu. Khi Adola Burst, nguồn sức mạnh cốt lõi của các trụ cột bộc phát hoàn toàn, Nataku lộ diện tiềm năng hủy diệt thực sự của mình. Cậu có thể tạo ra các biểu tượng phóng xạ lửa lơ lửng xung quanh cơ thể. Những biểu tượng này không chỉ là hiệu ứng thị giác mà còn có khả năng bắn ra các tia năng lượng cực kỳ mạnh mẽ. Đáng sợ hơn, cơ thể cậu khi ở trạng thái này còn tỏa ra năng lượng phóng xạ nguy hiểm, có thể gây hại cho bất kỳ ai ở gần, biến Nataku thành một thực thể vừa quyền năng vừa đáng sợ. Arrow là một trong những thành viên nguy hiểm nhất của tổ chức White Clad, nổi bật với khả năng chiến đấu tầm xa vượt trội. Là người sử dụng lửa thuộc thế hệ thứ 3, cô sở hữu năng lực đặc biệt cho phép tạo ra các mũi tên lửa từ cây cung của mình, một vũ khí kết hợp hoàn hảo giữa kỹ thuật bắn cung truyền thống và sức mạnh kiểm soát lửa. Những mũi tên lửa của Arrow không phải là vũ khí tầm thường, chúng sở hữu sức xuyên phá phi thường, có khả năng đâm thủng các vật liệu xuyên cứng và xuyên qua những hàng phòng thủ chắc chắn. Với tốc độ bay cực cao, mũi tên của cô thường khiến đối thủ khó lòng phản ứng kịp thời, tạo nên lợi thế bất ngờ trong các cuộc giao tranh. Điểm đặc biệt trong năng lực của Arrow là khả năng điều khiển hướng bay của những mũi tên sau khi đã phóng, cho phép cô thực hiện những cú bắn tưởng chừng như không thể, vòng qua các chướng ngại vật hoặc đổi hướng để truy đuổi mục tiêu. Ngoài ra, cô còn có thể bắn ra những mũi tên nổ, biến mỗi phát bắn thành một vụ nổ mạnh mẽ, gây sát thương diện rộng, khiến Arrow trở thành đối thủ vô cùng nguy hiểm và khó lường trong mọi tình huống chiến đấu. Assault là một thành viên đáng gờm trong hàng ngũ của tổ chức White Clad, với quá khứ đặc biệt khi từng thuộc nhóm Butchers, một nhóm được biết đến với sự tàn bạo và kỹ năng chiến đấu khủng khiếp. Việc gia nhập White Clad đánh dấu một bước ngoặt trong cuộc đời của anh ta, mang theo những kỹ năng và kinh nghiệm chiến đấu đáng sợ từ quá khứ đẫm máu. Là người sử dụng lửa thuộc thế hệ thứ 3, Assault sở hữu kỹ thuật đặc biệt có tên Crimson Barret, tạo ra nhiều tên lửa từ xung quanh tứ chi của mình được làm từ lửa ngưng tụ và phóng chúng. Năng lực này biến anh ta thành một đối thủ nguy hiểm trên chiến trường, với những đòn tấn công mạnh mẽ được tăng cường bởi ngọn lửa đỏ thẫm đặc trưng. Crimson Barret không chỉ là một kỹ thuật tấn công thông thường mà còn thể hiện phong cách chiến đấu độc đáo và tính cách khó lường của Assault. Ferry là một trong những thành viên cấp cao nhất của tổ chức White Clad, nắm giữ vị trí quyền lực và là người đứng đầu lực lượng hành quyết Đại Hồng Thủy. Địa vị cao cấp này không chỉ phản ánh vị thế của anh ta trong tổ chức mà còn là minh chứng cho sức mạnh phi thường vượt xa hầu hết các thành viên khác. Khác biệt với những người sử dụng lửa thông thường, Ferry sở hữu khả năng điều khiển không gian và thời gian, một năng lực cực kỳ hiếm và nguy hiểm. Bằng cách vận dụng sức mạnh trọng lực một cách tinh vi, anh ta có thể uốn cong cấu trúc của cả không gian và thời gian, tạo ra những biến dạng trong thực tại. Kỹ thuật này cho phép Ferry tạo ra các lỗ sâu, cổng không gian có thể kết nối các vị trí khác nhau, vượt qua mọi giới hạn về khoảng cách. Năng lực điều khiển không gian thời gian khiến Ferry trở thành một đối thủ gần như không thể bị đánh bại trong chiến đấu, khi anh ta có thể xuất hiện và biến mất một cách bất ngờ, phá vỡ mọi chiến thuật thông thường và tạo ra những tình huống không thể lường trước được cho kẻ thù. Woman in Black cũng giống như Sol, trở thành thế hệ thứ 3 do bị bọ cắn. Cô có thể dùng lửa của mình cho người khác để kéo dài sự sống, giúp họ qua cơn đói. Sở hữu cả Adola Burst, cô dùng chính bản thân cung cấp nhiên liệu cho Tabernacle hoạt động để nhà máy mang lại sự sống cho Oasis. Tuy nhiên, qua nhiều thế kỷ cô đã bị suy yếu nghiêm trọng. Cô có thể thiết lập liên kết Adola với một người sử dụng Adola Burst khác để giao tiếp với họ, thậm chí còn trao cho họ Adola Grace, cho phép họ sử dụng các khả năng của thế hệ thứ 4. Phạm vi của cô rộng đến mức cô có thể liên kết với mọi người trong đế chế Tokyo, trong khi bản thân vẫn bị mắc kẹt trên bán đảo Trung Quốc. Orochi nổi bật với phong cách chiến đấu độc đáo và vô cùng nguy hiểm. Là người sử dụng lửa thế hệ thứ 3, Orochi đã phát triển một vũ khí đặc trưng được gọi là roi Medusa, một biểu hiện hoàn hảo cho khả năng kiểm soát lửa tinh vi của mình. Roi Medusa không phải là một vũ khí thông thường, được tạo ra từ ngọn lửa được điều khiển một cách tỉ mỉ. Chiếc roi này sở hữu độ sắc bén đáng kinh ngạc, có thể cắt xuyên qua hầu hết các loại vũ khí và thậm chí là cơ thể con người một cách dễ dàng.
Mỗi đòn quất của Orochi đều mang theo mối đe dọa chết người, biến những cuộc đối đầu với người này thành một thử thách sống còn cho các chiến binh lửa. Sự linh hoạt trong việc sử dụng roi Medusa đặc biệt đáng chú ý. Khi cần phòng thủ, Orochi có thể xoay chiếc roi với tốc độ chóng mặt, tạo thành một hàng rào lửa vững chắc bao quanh người, ngăn chặn hiệu quả các đòn tấn công từ mọi hướng. Sự kết hợp giữa khả năng tấn công và phòng thủ xuất sắc này khiến Orochi trở thành một đối thủ toàn diện và vô cùng khó đánh bại trên chiến trường. Tiếp nối danh sách không ai khác chính là Thánh Hề Joker. Gã này không chỉ có gu ăn mặc quái dị mà còn sở hữu một năng lực trồn game thuộc hàng top server, hấp thụ và phản lửa. Anh em cứ tưởng tượng xem, đối thủ hằng máu phun lửa tá là, Joker chỉ việc hít hết vào người, nén lại thành một quả cầu lửa mini nhưng uy lực thì mắc ping rồi ném trả lại với sức mạnh gấp bội. Đúng là gậy ông đập lưng ông phiên bản cháy. Khả năng hút của Joker thì khỏi phải nói, cứ có lửa là có mùi ngon. Vũ khí tù của gã là bộ bài tây tử thần. Nhìn thì tưởng để bói quẻ, ai ngờ lại là thứ vũ khí sắc bén. Những lá bài mà Joker sử dụng cho phép hắn đỡ đòn vung kiếm, chặn đòn tấn công, thậm chí cắt xuyên qua cơ thể con người. Hibachi Shinmon, chàng trai pyrokinetic nóng bỏng nhất quanh đây. Anh chàng thế hệ thứ 3 này không chỉ tạo ra lửa mà còn biến nó thành cả một show diễn cháy phừng phừng. Trong khi người thường chỉ biết quẹt diêm, Hibachi đã nâng cấp bản thân thành cả một nhà máy BBQ di động. Quả cầu lửa bay vèo vèo như Pokemon phiên bản cay nóng, cột lửa phụt lên như đang biểu diễn tại lễ hội EDM. Mọi trận chiến với anh ta đều là một bữa tiệc nướng dành cho đối thủ. Chưa hết, anh ta còn độ chính mình với lửa để chạy nhanh như tên lửa và nhảy cao như siêu nhân. Thử tưởng tượng giờ Flash nhưng thay vì tia chớp thì đang bốc cháy đùng đùng. Đỉnh cao nhất là thất thức kiếm thuật hay 7 chiêu thái thịt siêu nóng. Nhanh đến nỗi đối thủ chưa kịp kêu nóng quá đã bị thái thành 7 phần. Không phải ngẫu nhiên mà biệt danh của anh ta là đầu bếp Benihana phiên bản lửa. Nhưng thay vì nấu đồ ăn ngon, anh ta nấu chín kẻ địch. Sasori, một pyrokinetic thế hệ thứ 3 với khả năng làm bốc cháy cả trận chiến, theo đúng nghĩa đen. Trong khi nhiều người có thể tạo ra lửa, Sasori đã nâng tầm nghệ thuật đốt nóng mọi thứ lên một đẳng cấp mới hoàn toàn. Điểm đặc biệt nhất trong bộ kỹ năng của anh ta là một cái đuôi bọ cạp khổng lồ được tạo thành từ lửa nguyên chất, vung về đằng sau như một vũ công flamenco bị ám bởi linh hồn của loài tiết túc. Đuôi lửa này không chỉ để trưng bày đâu nha, nó là một vũ khí tấn công chết người, có thể đâm xuyên, quật ngã và thiêu rụi đối thủ của một lúc. Nghĩ xem, bạn đang chiến đấu với một gã tay cầm kiếm và đột nhiên từ hư không xuất hiện một cái đuôi lửa khổng lồ như đuôi bọ cạp, vung về với tốc độ chóng mặt từ các góc độ không tưởng. Đuôi lửa này linh hoạt đến mức Sasori có thể điều khiển nó uốn lượn quanh các chướng ngại vật, tấn công từ phía sau hoặc bên hông khi đối thủ còn đang mải nhìn vào lưỡi kiếm của anh ta. Khi Sasori kết hợp thanh kiếm với khả năng pyrokinetic của mình, anh ta trở thành mối đe dọa kép, vừa có thể chém đối thủ bằng kiếm, vừa có thể đâm họ bằng đuôi lửa trong cùng một động tác. Đội trưởng của Holy Souls Shadow không chỉ đơn thuần là một thủ lĩnh, ông ta là một kiệt tác sống của nghệ thuật chiến đấu với lửa. Là một pyrokinetic thế hệ thứ 3, vị đội trưởng này sở hữu khả năng tạo ra và điều khiển ngọn lửa theo những cách khiến đối thủ phải trầm trồ trước khi bị thiêu rụi. Điểm đặc sắc nhất trong kỹ năng của ông ta chính là cách kết hợp hoàn hảo giữa lửa và vũ khí đặc trưng, một thanh kiếm roi độc đáo. Tưởng tượng xem, một vũ khí đã linh hoạt có thể kéo dài và co lại để tấn công từ nhiều khoảng cách, giờ còn được bao bọc bởi ngọn lửa cuồng nộ. Kiếm roi bốc cháy này không chỉ tăng sát thương vật lý mà còn tạo nên một màn trình diễn ánh sáng chết người, vừa mê hoặc vừa thiêu đốt đối thủ cùng một lúc. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Vị đội trưởng này còn sử dụng cả khả năng pyrokinetic của mình theo một cách cực kỳ thông minh, điều khiển các luồng không khí. Bằng cách khéo léo điều khiển nhiệt độ và luồng khí nóng, ông ta có thể làm lệch hướng đòn tấn công của đối thủ, khiến cho chuyển động của mình trở nên khó đoán và không thể bắt kịp. Đối thủ nghĩ họ đang tấn công vào một vị trí, nhưng ngọn lửa và luồng không khí đã đẩy họ sang hướng hoàn toàn khác. Stream sở hữu năng lực pyrokinetic thế hệ thứ 3 độc đáo với khả năng tạo ra và điều khiển những luồng khí nóng hoặc dòng lửa giống như hơi nước. Khác với các pyrokinetic thông thường tạo ra ngọn lửa cô đặc, Stream chuyên về việc điều khiển những dòng nhiệt linh hoạt, uốn lượn như những con suối lửa trong không khí. Điều này cũng giải thích cho biệt danh của anh ta. Những luồng khí nóng do Stream tạo ra không chỉ có thể gây bỏng cho đối thủ mà còn có khả năng làm mất phương hướng người đối diện. Tưởng tượng bạn đang đấu với ai đó và đột nhiên bị bao vây bởi những dòng khí nóng hổi, làm méo mó tầm nhìn và khiến bạn khó định vị. Đó chính là chiến thuật của Stream. Những luồng khí này còn có thể được sử dụng để tạo ra các hiệu ứng như cắt, nổ, tăng cường khả năng di chuyển. Jonas Servant, cái tên mà thậm chí còn không phải là một cái tên thực sự, đang cố gắng tỏ ra quan trọng trong tổ chức của White Clad. Anh ta là một pyrokinetic thế hệ thứ 3 với khả năng tạo ra những lưỡi kiếm lửa, đi loanh quanh với vẻ mặt hết sức nghiêm trọng, như thể mình là nhân vật chính của bộ truyện vậy. Dragon, một trong những tay solo rank nguy hiểm nhất của thế hệ thứ 3.
Đúng như cái tên, Dragon sử dụng sức mạnh lửa của mình bằng cách phun nó ra từ miệng, giống như một con rồng thực thụ. Khi tấn công, Dragon phun ra một tia lửa từ miệng hướng đến đối thủ. Mọi kẻ địch nằm trong phạm vi ảnh hưởng của tia lửa này sẽ phải hứng chịu những vụ nổ khủng khiếp từ nó. Tất nhiên, Dragon hoàn toàn có quyền kiểm soát tuyệt đối với phạm vi ảnh hưởng cũng như quy mô của những vụ nổ mà hắn phóng ra. Mặc dù cách sử dụng lửa tưởng chừng vô cùng đơn giản, nhưng uy lực của nó đủ sức để áp đảo các Pyrokinetic sở hữu khả năng phòng thủ cũng như kiểm soát lửa lão làng như Maki Oze, khiến cô không thể phản lại được đòn tấn công của Dragon. Thậm chí sức mạnh từ hơi thở lửa của hắn ta còn đủ sức để biến bất kỳ kẻ thuộc thế hệ 3 nào thành tro nếu hắn quyết định all in. Và để sống đúng với cái danh Dragon của mình, hắn cũng có thể biến bản thân thành dạng Inferno theo ý muốn. Khi này toàn bộ cơ thể của hắn được bao bọc bởi một lớp vảy rồng, tay mọc thêm móng vuốt cũng như sở hữu thêm cặp cánh, gần như mang hình dạng của một con rồng thực thụ. Riêng tới đây rồi thì chắc tôi không cần phải trình bày hình dạng này búp thêm cho hắn những cái gì rồi đúng không? Lưu ý, thế hệ thứ tư là một thế hệ đặc biệt. Những người sở hữu Adola Burst có thể trở thành thế hệ thứ tư thông qua việc được trao Adola Grace từ một thực thể khác. Đây là một thế hệ đặc biệt do Haumea đặt tên. Sho Kusakabe, em trai trái dâu của Shinra. Ngọn lửa của Sho mang một màu xanh băng giá, nhưng tốc độ thì nóng hơn cả gấu Bắc Cực mùa hè. Với Adola Burst trong tay, Sho có khả năng hack time, đóng băng thời gian trong một phạm vi nhất định, biến mọi thứ xung quanh thành một thước phim slow motion, còn cậu ta thì di chuyển với tốc độ ánh sáng. Bị bắt cóc từ nhỏ, Sho mang trong mình sự lạnh lùng và tàn nhẫn, lối chiến đấu chớp nhoáng như ninja báo thù. Cậu ta từng hành Arthur ra bã nhưng lại ăn hành trước ông chú Benimaru vì thiếu kinh nghiệm đấu trường. Đúng là gừng càng già càng cay mà. Sho được Whiteclad nuôi dưỡng với niềm tin rằng Shinra chính là kẻ đã giết mẹ mình và nhiệm vụ của cậu là trở thành vua của cửu Adola để đưa thế giới quay trở lại Great Cataclysm, thảm họa vĩ đại. Khác với Shinra luôn sử dụng sức mạnh của mình để cứu người, Sho lại sẵn sàng hy sinh tất cả để hoàn thành sứ mệnh thiêng liêng được giao phó. Điểm đáng chú ý nhất về năng lực của Sho chính là Severed Universe, một không gian riêng biệt do cậu tạo ra, nơi mọi thứ đều bị đóng băng thời gian trừ bản thân cậu. Trong không gian này, Sho có thể di chuyển tự do và tấn công đối thủ mà không gặp bất kỳ phản kháng nào. Tuy nhiên, kỹ thuật này tiêu tốn rất nhiều năng lượng và không thể duy trì trong thời gian dài. Kế tiếp, nhân vật chính, đôi chân quỷ của đội 8, Shinra Kusakabe, người lai giữa thế hệ thứ 3 và thứ 4. Thanh niên này không chỉ sở hữu nụ cười tươi rói mọi lúc mọi nơi mà còn có khả năng phun lửa từ bàn chân, tạo ra những cú đạp Devil's Footprint xé gió, đạt tới vận tốc siêu thanh. Nghe thôi đã thấy rát rồi đúng không? Nhưng đó chưa phải là tất cả. Shinra còn là một trong số ít người sở hữu Adola Burst, thứ năng lượng bí ẩn cho phép cậu ta mở ra cánh cổng tới một chiều không gian khác, cánh cửa Adola, và triệu hồi ngọn lửa đen trứ danh. Lối chiến đấu của Shinra đậm chất tốc độ và bất ngờ, những cú xoay người đá cháy cả màn hình. Nhắc đến những trận chiến kinh điển của cậu ta thì phải kể đến màn solo nảy lửa với Rekka Hoshimiya của đội 1. Trận so găng nghe thở với người em trai Sho mà kết quả bị time stop đầy tiếc nuối. Và dĩ nhiên là trận thua sấp mặt trước con quái vật Dragon vì đơn giản là quá mạnh. Quá khứ của Shinra cũng đầy bi kịch khi cậu bị gắn mác sát nhân từ nhỏ, bị buộc tội giết mẹ và em trai trong một vụ hỏa hoạn. Mãi về sau chúng ta mới biết rằng đó chỉ là một âm mưu của giáo hội Thánh Hỏa nhằm tách giờ hai anh em có nguồn sức mạnh Adola Burst hiếm có. Shinra luôn mang trong mình quyết tâm trở thành một anh hùng, không chỉ để cứu người mà còn để tìm lại người em trai đã mất và khôi phục danh dự cho bản thân. Càng về sau, sức mạnh của Shinra càng được nâng cấp đáng kể. Cậu đạt đến trạng thái Grace, một năng lượng cao hơn của Adola Burst, cho phép cậu di chuyển với tốc độ ánh sáng và tạo ra những đòn tấn công mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Và đỉnh cao nhất, Shinra còn có thể kết nối với tất cả người dùng Adola Burst khác, tạo nên mạng lưới sức mạnh Adola Link đầy bí ẩn và tiềm năng. Chưa hết đâu anh em ơi, chúng ta còn có tiên tri lửa Inka Kasugatani. Cô nàng này sở hữu một khả năng độc đáo cho phép nhìn thấy tương lai thông qua ngọn lửa. Khả năng dự đoán siêu phàm giúp Inka né tránh mọi đòn tấn công một cách tuyệt đối. Ban đầu cô tự giới thiệu mình là thế hệ thứ 4 tự xưng. Tuy nhiên sau này khi thức tỉnh Adola Burst, cô đã sở hữu thêm năng lực thế hệ 3. Cô từng vượt mặt Tamaki nhưng lại bó tay trước tốc độ bàn thờ của Shinra. Đúng là nhanh như chớp thì tiên tri cũng chịu thua. Với khả năng tiên tri lửa, Inka có thể thấy những điểm yếu của kẻ thù và dự đoán các đòn tấn công sắp xảy ra. Đồng thời cô còn có thể cảm nhận được vị trí của các đám cháy trong phạm vi rộng lớn, giúp cô luôn biết nơi nào có nguy hiểm hoặc cơ hội. Ngoài khả năng nhìn thấy trước tương lai của ngọn lửa, cô còn có thể kích hoạt vụ nổ bằng cách lướt ngón tay trên không khí.
Điểm yếu của các đòn tấn công này là Inca không thể tự tạo hướng đi cho nó. Thêm nữa là cô cũng có thể dự đoán khi nào một người dùng Adola Burst khác thức tỉnh. Sau khi đi qua 4 thế hệ hỏa thì còn một thế hệ riêng biệt mà do không biết mấy khứa này ở thứ 2, 3 hay 4. Nhưng mà mấy khứa này cũng gọi là xài lửa đi. Cũng không hẳn lửa lắm, nhưng mà thôi cứ nói vậy đi. Haran nổi lên như một nhân vật đáng chú ý với quá khứ phức tạp khi từng là thành viên của tổ chức Bạch Y giáo. Điều khiến Haran trở nên đặc biệt và đáng sợ không phải là vai trò trước đây của hắn, mà là quyết định táo bạo và nguy hiểm khi tự biến mình thành một con quỷ. Một hành động phản ánh sự cực đoan và khát khao sức mạnh vô hạn. Mặc dù thông tin về năng lực cụ thể của Haran trong thời gian hắn còn là người sử dụng lửa vẫn còn là một ẩn số, sự biến đổi của hắn thành quỷ đã mang lại những thay đổi đáng kinh ngạc. Sau khi hoàn thành quá trình chuyển hóa, sức mạnh thể chất của Haran đã tăng lên một cách đáng kể, vượt xa giới hạn của con người thông thường và thậm chí cả những người sử dụng lửa mạnh mẽ khác. Khả năng chiến đấu của Haran sau khi trở thành quỷ cũng phát triển theo cấp số nhân, biến hắn thành một đối thủ vô cùng nguy hiểm trên chiến trường. Sự kết hợp giữa kinh nghiệm chiến đấu từ thời gian còn trong Bạch Y giáo và sức mạnh mới có được từ hình thái quỷ đã tạo nên một kẻ thù đáng gờm với tiềm năng hủy diệt khó lường. Là trụ cột đầu tiên, Amaterasu sở hữu khả năng đánh lửa và Adola Burst. Shinra Kusakabe nghi ngờ và sau đó xác nhận rằng cô thực sự là nguồn sức mạnh của Amaterasu, cung cấp toàn bộ năng lượng cho đế quốc Tokyo, tiếp tục ám chỉ sức mạnh to lớn của cô. Giống như người phụ nữ mặc đồ đen trong Tabernacle, cô có thể xuất hiện trước những người dùng Adola khác thông qua liên kết Adola. Mặc dù cô không thể hiện khả năng của mình trong chiến đấu, Haumea đã hấp thụ sức mạnh của cô khi ở bên trong Adola, gọi đó là ánh sáng điên rồ và giải phóng những vụ nổ khổng lồ giống như những vụ nổ hạt nhân. Để thoát khỏi các cuộc tấn công tầm cỡ này, đòi hỏi phải sử dụng đến Severed Universe. Mirage, thành viên thuộc Bạch Y giáo và cũng là ảo thuật gia không sân khấu của thế giới Fire Force. Sở hữu năng lực tạo ra ảo ảnh, anh ta có thể khiến đối phương nhìn thấy những thứ không hề tồn tại, từ một đội quân giả đến một cái tường tưởng tượng. Mirage không đánh bằng sức mạnh cơ bắp, mà dùng đòn ảo ma Canada để khiến kẻ địch hoang mang tột độ, tự đánh vào không khí trong khi anh ta đã lặng lẽ chuồn đi từ đời nào. Khả năng của Mirage cực kỳ hợp với lối đánh du kích, phục kích, đánh úp, trốn chạy, thậm chí tàng hình giữa ban ngày. Có lúc bạn tưởng mình đang nhìn thấy 3 người, nhưng thật ra chỉ có một mình Mirage đang trốn bạn. Tuy hơi khó ưa vì thuộc phe phản diện, nhưng không thể phủ nhận, Mirage là bậc thầy trong việc khiến người khác hoang mang đến mức nghi ngờ luôn cả mắt mình. Thằng này thì cũng không tính là con người vì nó là sinh vật bất tử đến từ Adola. Về khả năng thì khá giống thế hệ thứ 3, giống thôi chứ không phải thế hệ thứ 3 thật, nên tôi mới nhét vào thế hệ đặc biệt này. Bằng cách tạo ra nhiệt từ lòng bàn tay, anh sử dụng đôi bàn tay của mình để điều khiển máu trên khuôn mặt của một người, cho phép anh ta thay đổi cấu trúc khuôn mặt của một người hoặc có thể tăng nhiệt độ máu của một người cho đến khi khuôn mặt của họ phát nổ. Không rõ là do sức mạnh hoặc sinh lý học mà Yona có thể hoàn toàn thay đổi ngoại hình của chính mình và thay đổi mọi khía cạnh trong cơ thể. Ngoài ra thì anh có thể sao chép ngoại hình của người khác một cách hoàn hảo. Anh đã từng đóng giả làm Hinawa, Akitaru, Hikage, gián tiếp lừa Benimaru nghĩ rằng đội số 8 là kẻ thù. Setsuo Miyamoto, thành viên nổi bật của đại đội 5, mang cho mình quá khứ bi thương khi toàn bộ gia đình và làng quê bị biến thành Inferno trong một đêm kinh hoàng. Tuy nhiên, anh lại là một Inferno có ý thức. Vũ khí chủ đạo của Setsuo là một thanh kiếm lửa đặc biệt khuếch đại sức mạnh Pyrokinesis, có thể phát ra những đòn chém lửa cực mạnh với tốc độ và độ chính xác tuyệt đối. Điều đặc biệt nhất là khả năng kiểm soát nhiệt độ phi thường, từ tạo ra lửa nhiệt độ cực cao đến hút toàn bộ nhiệt lượng để đóng băng mục tiêu, mang lại biệt danh kiếm sĩ lửa băng. Phong cách chiến đấu của Setsuo là kiếm thuật tinh vi kết hợp với Pyrokinesis, thiên về các đòn tấn công nhanh dứt khoát với triết lý một kiếm định sinh tử. Trận chiến huyền thoại chống Inferno vô lửa đã đưa tên tuổi của Setsuo lên tầm cao mới khi anh một mình đối đầu và hạ gục kẻ địch bằng kỹ thuật băng diễm song kiếm trong tình thế tuyệt vọng. Iris là một thành viên đặc biệt của đại đội 8, xuất hiện với vẻ ngoài giản dị của một nữ tu không có khả năng sử dụng lửa. Sự hiện diện của cô trong đội ngũ chiến binh lửa luôn luôn là một điều khác biệt, nhưng đằng sau vẻ ngoài bình thường ấy là một bí mật kinh hoàng mà rất ít người biết đến. Sự thật đáng sợ là Iris chính là doppelganger của trụ cột thứ nhất, một thực thể có sức mạnh vượt xa sức tưởng tượng của con người. Dù ban đầu cô không ý thức được về bản chất thực sự của mình, dần dần những dấu hiệu của sức mạnh tiềm ẩn bắt đầu thức tỉnh trong cô. Quá trình này đánh dấu sự xuất hiện của trụ cột thứ 8, một hiện thân mới của sức mạnh cổ xưa. Điều đáng chú ý là trụ cột thứ 8 được biết đến như là hiện thân của sự tuyệt vọng của nhân loại. Sức mạnh của cô không đến từ lửa như những đồng đội khác, mà từ những cảm xúc đen tối nhất của loài người, nỗi sợ hãi, đau khổ và tuyệt vọng.
Sự tương phản giữa hình ảnh thánh khiết của một nữ tu và bản chất thực sự của cô là một nghịch lý đáng sợ, phản ánh ranh giới mong manh giữa hy vọng và tuyệt vọng trong cuộc chiến của nhân loại. Iris được cho rằng là thế hệ thứ 3, tuy nhiên tôi thấy không chắc lắm nên bỏ xuống dưới này cho an toàn. Vậy là chúng ta đã điểm qua toàn bộ các nhân vật đỉnh nhất từ 4 thế hệ Pyrokinetics trong Fire Force. Có ai thấy choáng ngợp không? Từ những Infernals bi thường nhất của thế hệ thứ nhất, những con người bất hạnh bị buộc phải trở thành quái vật lửa, đến những chiến binh siêu đẳng của thế hệ thứ 2 như Hinawa với khẩu súng hủy diệt và Maki với khả năng kiểm soát lửa đỉnh cao. Chưa hết, thế hệ thứ 3 với những cái tên không thể bỏ qua như Shinra Devil's Footprints và Arthur Night King, những người có khả năng hòa mình với lửa để tạo nên những kỹ năng mà chúng ta không thể ngờ tới. Và đỉnh điểm là thế hệ thứ 4 bí ẩn với sức mạnh gần như thần thánh, có thể thay đổi vận mệnh của cả thế giới Fire Force. Thực sự đáng ngạc nhiên phải không các bạn? Mỗi thế hệ đều mang một màu sắc và câu chuyện riêng biệt, nhưng tất cả đều gắn liền với ngọn lửa, vừa là phước lành, vừa là lời nguyền trong thế giới này. Hãy cho chúng mình biết nhân vật nào là nhân vật yêu thích của các bạn trong phần comment phía dưới nhé. Team Shinra hay Team Setsuo? Và đừng quên like, share, subscribe, cũng như đừng quên bấm nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video sau. See ya!